Rồi, xin chào anh em đã đến với livestream tiếp theo trong chuỗi Crypto Lighthouse của Coin68 TV. Thì hôm nay mình có một khách mời rất là đặc biệt ha. Thì chắc là bây giờ mình sẽ đợi một xí để mình có thể giới thiệu khách mời đến với anh em. Và đây sẽ là một cái gọi là dùng một từ là một cái sản phẩm hay là một cái product cực kỳ hot trong thời gian gần đây ha. Thì anh em cũng thấy trên cái tên là Biconomy. Thì bây giờ anh em có nghe rõ mình đang nói không ta? Mình mới thay một cái mic. Hồi nãy cũng có nhiều anh em kêu là mình nói hơi rè nhưng mà không sao. Mình có thay một cái mic để có thể làm cái buổi livestream này nó mượt mà hơn cùng với anh em ha. Rồi, vậy thì mình sẽ đợi anh em một tí để anh em có thể vào xem. Rồi, nếu mà anh em có vấn đề gì về âm thanh, hình ảnh thì anh em có thể nói cho mình biết nha, để bên mình có thể gọi là xử lý trước khi mà buổi livestream ngày hôm nay bắt đầu. Ok, buổi livestream ngày hôm nay bắt đầu. Rồi, ok, rõ, ok. Rồi, vậy thì chắc là mình cũng không có tốn thời gian của anh em ha. Mình sẽ bắt đầu vô nội dung ngày hôm nay luôn. Ok, so hôm nay chúng ta sẽ có một khách mời đến từ Biconomy, đó chính là Mr. Aditya. Okay, so can you like say hi to the audience as well as like can you briefly introduce about yourself, please? Yes. So thanks a lot, everybody who's here. Thanks a lot for having me, Nathan. It's my pleasure to be here. So my name is Aditya. I lead the marketing and community and a little bit of product strategy side at Biconomy. I've been working here for like last 1 year, but I've been in the crypto space for like almost 5 years now. So like I started sort of looking into Bitcoin, Ethereum, some of the cool projects back then, and then I have been working in this space for the last 3 years. So like as freelance internships, etc. So, yep, thì đến với buổi ngày hôm nay chính là Head of Marketing tại Biconomy là Mr. Aditya. Thì Mr. Aditya đã làm việc tại đây được 1 năm rồi, và ngoài làm về mảng marketing thì còn làm về chiến lược sản phẩm nữa. Thì Mr. Aditya đã đến với thị trường crypto được tính tới thời điểm này 2021 là đã được 5 năm rồi anh em à. Thì ban đầu thì Mr. Aditya thì cũng có tìm hiểu những cái con rất là phổ biến như là Bitcoin hay Ethereum, nhưng mà sau này á, thì 3 năm trở lại đây thì Mr. Aditya mới bắt đầu làm việc như là một người freelance hay là một người bắt đầu khởi nghiệp ở trong cái lĩnh vực này để mà có thể hiểu thêm và chìm đắm hơn trong cái lĩnh vực liên quan tới blockchain và crypto ở đây của chúng ta. Ok, vậy thì đó là một cái màn giới thiệu rất là ngắn gọn và rất là đầy đủ về Mr. Aditya, người đã có khá là nhiều kinh nghiệm trong thị trường ha, để anh em có thể hình dung. Okay, so thank you for your answer. So, yep, And I so think for today, I missed a bit of Biconomy, so maybe I can introduce like a couple of lines on Biconomy as well. yeah, sure. So ultimately, the mission that we want to do is to simplify crypto, simplify web applications, and to do that, we basically provide APIs, SDKs, so that dApp developers can add features that makes their their decentralized applications much easier for people to use. So ultimately, Biconomy is about making Web3 easy for people to use. So, thì hồi nãy á, thì bên Mr. Aditya có thiếu một cái phần là giới thiệu về Biconomy, thì Mr. Aditya cũng có bổ sung một cái phần này cho anh em. Thì thực chất anh em có hình dung Biconomy là cái nhiệm vụ tối thượng của Biconomy á, là đơn giản hóa crypto lại bằng cách là cung cấp API, và API này á, sẽ dành cho những đội ngũ team dev để mà họ có thể thêm vào những cái phần và khiến cho những cái sản phẩm của team dev cũng như là Web3 nó dễ dàng hơn cho tất cả mọi người có thể sử dụng. Đó, thì cái đó là sứ mệnh gọi là tối cao của Biconomy luôn đó anh em. Rồi, vậy thì nếu như mà hôm nay á, anh em có câu hỏi gì cho Biconomy thì có thể để lại những cái comment ở trong phần chat box, thì bên team mình á, cũng như là bên Mr. Aditya sẽ chọn ra những câu hỏi nào hay nhất của anh em để có thể trả lời, và sau đó thì cũng có một phần giveaway 20 đô dành cho những câu hỏi hay nhất ha. Thì anh em có thể comment những câu hỏi, nhưng mà cái đó là mình sẽ dành cho phần hơi sau một tí. Thì bây giờ anh em có thể để lại câu hỏi trước, và lát hồi mình sẽ đi lại cái phần này để cho anh em có thể trả lời và hỏi đáp đối với Mr. Aditya. Okay, so
mình có thể qua phần tiếp theo của buổi ngày hôm nay. Thì mình sẽ có những câu hỏi dành cho Mr. Aditya để mà có thể là hiểu thêm về dự án Biconomy, cũng như là tìm hiểu về những cái chặng đường phát triển sắp tới của Biconomy là như thế nào. Thì có một bạn Nguyễn Nguyệt ở đây là hi Aditya. Yeah, there's a like community member. Nguyễn Nguyệt, say hello to you. Hello. Okay, so the next question will be, can you share about the current barriers for blockchain users and how Biconomy will solve them? Thì câu hỏi của mình ở đây là bạn có thể chia sẻ về những cái rào cản hiện tại đang có đối với người dùng blockchain và cách mà Biconomy giải quyết nó. Yeah. So one of the big issues I think most people will agree is gas fees. So let's say if you are a user that is coming into Web3 for the first time, just to know what is gas, how you pay it, and the fact that you have to pay gas at every step. So even if you do like a very simple task, you need to pay gas, then sometimes even after paying the gas fees, you can have a failed transactions, and this can happen on Ethereum. But even if you, let's say, somebody, if you go to an application, it says, oh, we are on Polygon, or we are on, BSC. So then you need to know, how do you send your funds from Ethereum to these wallets? So you need to understand cross-chain bridges. And then even when you are on that, chain, let's say you're on Polygon, so you need to own Matic to interact with any application. So then you need to go and buy Matic. So all of these things we feel adds a lot of friction points for people who want to try a new dApp. Should I continue, or you want to translate now? Okay, thank you. So these are the few friction points that we want to solve. So for example, one of the things that we do is gasless transactions. So on layer 2s like Polygon, Ethereum, XDAI, BSC, where the gas fees is very less, the dApp developers, they are ready to sponsor the gas fees for the users. And so we make it very simple for these dApp developers to enable gasless transactions. So let's say if you come on an application on Polygon, you don't need to own Matic, you don't need to own any different tokens. You can just, without paying any gas, you can start doing your tasks. You can start using that application. And it's similar for even cross-chain stuff. So that is also something that we are trying to solve, where people may not understand what cross-chain means and how they need to go to a different bridge. Why can't they access their funds on this chain, that chain? And so what we want is, we want this to get integrated inside application, let's say. And so that ultimately the main goal is that for the user, it should just feel like a normal application. Like you go to YouTube, you just search, you click a video and it plays. It doesn't ask you 10,000 questions. And so we want crypto and Web3 to be as simple as that. So yeah, that's very nice answer. Rồi, vậy thì Mr. Aditya có chia sẻ về những cái gọi là tầm nhìn của Biconomy, cũng như là chia sẻ về những cái vấn đề hiện tại mà đang có với người dùng blockchain ha. Thì nếu như mà anh em nào đã từng vào thị trường này và cũng như ở thị trường này khá là lâu, thì anh em có thể thấy một cái vấn đề cực kỳ nhức nhối của thị trường, đó chính là liên quan tới phí gas. Thì anh em có thể thấy là ví dụ như một người nào đó mới vào Web3 chẳng hạn, thì họ sẽ phải trả phí gas từng bước một luôn. Tức là chuyển từ đây qua đây cũng phải tốn phí gas, làm gì cũng phải tốn phí gas cả, xài những cái sản phẩm cũng phải tốn phí gas luôn. Và anh em có thấy là có những cái nền tảng có phí gas cực kỳ cao, ví dụ như Ethereum chẳng hạn nè, đó thì phí gas có thể lên đến cả $100. Thì nhiều khi là một cái giao dịch như vậy thì mình tốn quá nhiều phí ha. Rồi bên cạnh đó là đối với những cái người dùng á, thì họ ví dụ như không phải xài Ethereum đi, có những cái ứng dụng ở trên Polygon, Matic hay là trên BSC, Binance Smart Chain chẳng hạn, thì đối với những người dùng mới thì họ phải biết cái cách mà chuyển cross chain, tức là từ ETH qua bên Polygon hay BSC. Thì ví dụ như bên Polygon thì họ phải mua Matic chẳng hạn, thì nó khiến cho những người dùng đặc biệt là những người dùng mới cảm thấy là crypto nó cực kỳ phức tạp và cũng không có biết là phải làm sao cả. Thì cái nhiệm vụ ở Biconomy á mà muốn làm và kiểu như là đang làm rất là tốt luôn, đó chính là những cái giao dịch trên Biconomy là hoàn toàn là gasless, tức là không có tốn chi phí. Thì thường á thì những cái chi phí này sẽ được gọi là tài trợ bởi những team dev của những người làm dApps, và sau đó thì ví dụ như là những người này làm những cái app trên Polygon chẳng hạn, thì đối với người dùng mới họ sẽ không cần thiết phải xài Matic, không cần thiết phải mua Matic để mà có thể xài nó. Vậy thì
nếu mà mình hiểu sâu xa hơn nữa là Biconomy muốn cho những người dùng mới hoàn toàn sử dụng crypto như là một cái gì đó, một cái ứng dụng đó rất là bình thường, ví dụ như YouTube nè, ví dụ như Netflix nè, đó, thì những cái nền tảng này hoàn toàn không yêu cầu bạn sẽ phải chi ra phí như phí gas đâu, đúng không? Đó, thì đó là những cái tầm nhìn mà Biconomy đang hướng tới, đặc biệt là dành cho những người dùng mới tham gia vào thị trường. Okay, so that's like the first question. Thank you for sharing. So we'll move on to the second questions, okay? Yep. So yeah, the second questions will be, why did Biconomy decide to build a project on Ethereum but not other like new blockchains, for example, let's say Solana or maybe like very fast chains or so? So when we started, it's almost 2 years ago now. Ethereum was, like even now, Ethereum is one of the chain with the heaviest traffic. But at that time, gas fees were not that big of an issue because there was not that much traffic. And so Ethereum was the biggest platform. So it made sense to start solving issues on Ethereum. And then as we saw, layer twos or scaling solutions come up, for example, Polygon, XDAI, BSC, and other sort of solutions, we expanded to those chains as well. So, for example, the gasless and the features that I talked about, you can implement it in like 5 different chains now. Mm-hmm. Okay. And going forward, we definitely believe in like a multi-chain world. So we are not, only targeting Ethereum. And so going forward, definitely we'll also consider new, so let's say Solana or Polkadot. Like we have a couple of sort of integrations or talks going on with Polkadot, EVM chains and other chains as well. So it's definitely something that will happen in the near future. Sure. Okay, so cái câu hỏi mà Nathan có hỏi Mr. Aditya đó chính là tại sao là Biconomy quyết định xây dựng dự án của mình ở trên Ethereum mà không phải là các blockchain mới khác, với những cái blockchain ví dụ như Solana chẳng hạn thì với tốc độ của nó rất là nhanh. Thì thực chất á, cái câu trả lời của Biconomy rất là hay anh em, đó chính là Biconomy thực chất là bắt đầu 2 năm trước. Thì 2 năm trước mặc dù là Ethereum ở thời điểm đó nó vẫn là một cái nền tảng có lượng traffic cao nhất cũng như là nền tảng lớn nhất, nhưng mà cái phí gas ở thời điểm đó nó không có gọi là cao như bây giờ, do là bây giờ thì anh em cũng thấy là một blockchain thì mọi những cái ứng dụng đều được xây dựng trên đó, và nói chung là nó khiến cho Ethereum rất là tắc nghẽn ha. Thì đó là lý do tại sao mà người ta Biconomy xây dựng trên đó thời điểm đó ha. Nhưng mà sau này á, để mà mở rộng hơn thì họ có tìm tới những giải pháp layer 2 như là Polygon này, XDAI này, BSC nè, và họ cũng có những cái kế hoạch để mà mở rộng ra tới những cái chain khác. Thì họ đang muốn hướng tới là một cái ví multi-chain có thể tích hợp nhiều chain, và không chỉ nhắm tới Ethereum là đang build trên đó, mà sẽ còn gọi là cân nhắc những cái chain khác như là Solana nè, và đặc biệt là Polkadot. Thì họ đang thấy rất là nhiều triển vọng ở những cái chain mới này, và chắc chắn là trong tương lai đó sẽ là một cái gì đó mà họ sẽ làm và họ sẽ mở rộng ra thời điểm đó, chứ không phải là chỉ dừng lại Ethereum như thời điểm hiện tại. Ok, vậy thì đó là câu hỏi thứ hai ha. So yep, thank you for your answer. So let's move on to questions number 3. Rồi, câu hỏi thứ ba ở đây của chúng ta là bạn có thể chia sẻ thêm về những điểm nổi bật mà Biconomy có thể mang đến cho người dùng, và câu hỏi này chắc là anh em rất là quan tâm nè, mà làm thế nào để dự án có được số lượng giao dịch lên đến 3,7 triệu và hơn 570 triệu đô trong thời gian ngắn như vậy đó. So the questions will be, can you share about the highlights that Biconomy can bring to users, and how did Biconomy get up to 3.7 million transactions and over 570 million USD in trading volume in such a short amount of time? Yeah, sure. So as I was explaining a little bit earlier, so I think one of our most important product till now has been gasless. And so we have, very good partnerships. For example, Zrun, Perpetual Protocol, Define Exchange, Scale Swap. So these are, some of the partners that we are working with. And there's, other as well. So there are, I think, about 70 plus dApp integrations that we have till now. And so what this means is
Of course, it started with two dApps and 5 dApps and 10 dApps, but slowly we have been able to scale. And now, because we support almost 70 dApps, the numbers that we see on a daily basis is much higher, because Zedrun, Perpetual, and all these big projects, they themselves have a lot of volume, have a lot of transactions, and because they depend on us for the infrastructure, we also get these sort of numbers. And to give you an idea of how fast we are growing, these numbers that you share now I think we are at 10 million transactions and like around 850 million USD volume. So it's been growing pretty fast, and we definitely want to grow much faster. Yeah, sure. So đó thì anh em có thể thấy là bên Biconomy họ có nói một cái điểm này rất là hay, mà chắc có lẽ là nó không có nằm trên đây luôn. Đó chính là cái con số hiện tại nó không chỉ dừng lại ở 3,7 triệu transaction và 3,7 triệu giao dịch và 570 triệu đô gọi là có khối lượng giao dịch, mà hiện tại con số này đã lên đến 10 triệu giao dịch. Tổng số lượng là 10 triệu giao dịch và khối lượng là 850 triệu đô. Thì con số này nó đang phát triển lên và kiểu như nó scale rất là mạnh luôn. Vậy thì thực chất á, lý do nó đến từ việc là cái Biconomy họ có một cái chế độ gọi là gasless, tức là không có tốn phí gas, và họ có những gọi là mối quan hệ hợp tác rất là tốt, ví dụ như với Zrun nè, ví dụ như với ScaleSwap này chẳng hạn. Và ban đầu á, thì họ sẽ có ví dụ như 1-2 app cùng làm việc với Biconomy, nhưng mà bây giờ họ đang có hơn 70 dApps rồi. Và những cái app này thì bản thân nó, ví dụ như Zrun đi, nó sẽ có những cái volume, những cái giá trị gọi là khối lượng giao dịch của nó. Vậy thì những app này thì lại dựa vào Biconomy cho cái nền tảng của họ nữa, nên là thành thử ra những cái này cộng hưởng lại và tạo ra một cái con số khối lượng giao dịch khổng lồ như bây giờ mà Biconomy đang có với 70 dApp, hơn 70 dApp, và chắc chắn con số này nó sẽ phát triển trong tương lai. Ok, thì anh em có thể thấy là cái sự phát triển của Biconomy đang rất là kinh ngạc, và họ đang làm rất là tốt trong cái lĩnh vực blockchain ở thời điểm hiện tại. Ok, so đây là cái câu hỏi thứ 3 ha, và mình sẽ đến với câu hỏi tiếp theo. I move on to the next question. Okay, so let's talk about the main Biconomy products. So can you explain what problems that Hyper, Classless, and Forward are addressing, and how do they combine in Biconomy's ecosystem? Thì cái câu hỏi này nó hơi kỹ thuật một tí, đó chính là hãy nói về sản phẩm chính của Biconomy. Bạn có thể giải thích những cái vấn đề mà Hyper nè, Classless nè, hay là Forward đang giải quyết, và chúng kết hợp với nhau như thế nào trong hệ sinh thái của Biconomy? Yeah, I think it's a good question. So I think the gasless part a little bit I have explained, so maybe I can start with that. So that was our first product, and as I explained, it basically helps decentralized applications to sponsor the gas fees for the users, so that if the user has to do any action, they just sort of click what they want, and the gas payment and everything is handled by us. So in a way, how we also look at for all these three products rather is that we are kind of like a genie. And so the user sort of says, okay, I want this. And then we handle all the blockchain complexities, blockchain headaches that we'll have. So we manage the transaction, we make sure it is successful. We make sure enough gas is paid, that the transaction is not failed. And then we also make sure that the dApp sponsor that gas, so the experience for the user is smooth. So that is where the gasless part comes in, where, as the name suggests, it's complete. The user doesn't have to pay gas at any step. The second part, or the second product that we launched, was Forward. And so for Forward, the hypothesis for us was that, and this happened with me. So I'll give you an example. I had to swap some. I had to use some application on Avalanche. So I sent some USDT to Avalanche, but then I realized I cannot do anything with my USDT because I didn't have any AVA. And so I had to sort of specifically send, and I cannot even swap some of my USDT to AVA because again, I don't have any AVA. So unless you have that native token in a particular chain, you cannot really do anything on that chain. And it goes for AVA, it goes for Polygon, it goes for any different chain. And even for Ethereum, some people might say, I don't want to spend ETH on my gas. I want to have ETH as an investment. I have
whatever ETH I have, I don't want to spend it, let's say, on gas. And so for forward, what we did was you could pay gas in some other token. So let's say you could say, I want to pay my gas in USDT. And so we make that possible. Or you could say, if I am, let's say, swapping BNB token to something else, I want to pay my gas in BNB token and not use, let's say, Ethereum, or not use, some other token. So this was where forward comes in, which gives you this flexibility of how you want to pay gas. And the third is Hyphen, which is the latest product. And this is for instant cross-chain transfers. So let's say, again, if there's an application on some other platform, on some other chain, so let's say on Polygon or BSC, we allow the dApp developers to have like a small widget inside the application itself, where the user can instantly transfer their funds from Ethereum to, let's say, Polygon. And if you use like the native bridge, it takes you 40 minutes, 45 minutes. But if you use Hyphen, it's in like 1 minute, within 1 minute. And you can do this inside the application itself. And how all of these sort of combine is, again, it goes to the whole mission of it should be very, very easy for the users to use any decentralized application. And so when some user comes to a decentralized application, it may be on some other chain, right? It may be on Solana, it may be on Polygon, but they should not face this complexity themselves. The dApp should sort of remove this complexity from the user, so that for the user, it's just, oh yeah, I have this application, I have my funds, I don't care which blockchain this application is on, I can still do all the transaction that I want to do. If I don't have that native token, no problem, I can play gas in any token I want. And there can be dApps which say, okay, we'll sponsor your gas as well. So for the user, it's a simple journey where just go and they just do whatever they want to do. And every cross-chain stuff, gas management stuff, all this bridging and all these headaches are managed by us. And even in the future, if we release more products, it's all going to help combine it in this way and make the life easy for the users. Okay, so yeah, that's very clear. Rồi, vậy thì cái câu hỏi ở đây nó khá là dài và cũng khá là technical, khá là thiên về mặt kỹ thuật, nhưng mà không sao. Thì anh Mr. Aditya đã đi rất là chi tiết về từng sản phẩm một. Thì ở đây này sẽ tổng hợp lại để cho anh em có thể hình dung ha. Thì đầu tiên là đối với mình sẽ không có đi theo thứ tự là Hyper trước rồi tới Classless, mà sẽ đi Classless trước. Tại vì Classless là sản phẩm đầu tiên mà Biconomy làm việc với. Và Biconomy đối với Classless là họ sẽ tài trợ cái phí gas cho người dùng và khiến cho người dùng có thể làm bất kỳ điều gì mà người dùng muốn. Và đối với về phía của Biconomy thì họ sẽ gọi là kiểm soát những cái vấn đề gọi là rắc rối liên quan tới blockchain nè, liên quan tới giao dịch nè, và chúng tôi sẽ gọi là khiến cho những cái thứ này trở nên gọi là nó mượt mà nhất có thể, giao dịch nó mượt mà nhất có thể. Thì đó là về Classless. Tiếp theo là về Forward. Thì đối với Forward thì Mr. Aditya đã gặp một cái vấn đề này, thì chính ông cũng có gặp là khi mà ông ấy gửi USDT qua Avalanche thì anh Mr. Aditya không thể làm gì với cái USDT đó cả, tại vì Mr. Aditya không có AVAX để mà trả phí. Vậy thì bây giờ mình rút ra cũng không được, chuyển vô cũng không được, thì mình phải đi mua AVAX mình chuyển vô phí, nói chung rất là nhức đầu. Nên là điều đó sẽ gây ảnh hưởng khá là nhiều. Cho nên là đối với Forward thì họ cũng sẽ làm về những cái gọi là giao dịch không có phí gas, và ông gọi là nó sẽ cho phép là trả phí gas bằng USDT. Và bên cạnh đó thì khi mà swap ví dụ như BNB chẳng hạn, thì có thể hoàn toàn là trả phí gas bằng BNB luôn, chứ không phải là trả phí gas bằng cái native token của từng cái chain một. Thì như vậy nó rất là mệt mỏi khi mà anh em phải sở hữu nhiều token và lắc nhắc những cái token như vậy trong đó. Thành thử ra là nó sẽ khiến cho cái quá trình của người dùng nó sẽ rất là mượt và nó không có bị gặp những cái vấn đề gọi là nhức đầu liên quan tới blockchain nữa. Và cuối cùng là Hyper thì mình sẽ nói nhanh thôi. Thì Hyper sẽ chỉ đơn giản là một cái gọi là chuyển cross chain từ chain này qua chain khác, gọi là instant, nhanh chóng như mì ăn liền luôn. Có nghĩa là bây giờ ví dụ như mà anh em muốn chuyển tiền từ Ethereum sang Polygon này chẳng hạn, thì nếu như anh em sử dụng cái bridge truyền thống thì nó sẽ tốn khoảng tầm Mr. Aditya có nói là 40 phút. Thì
để cho cái giao dịch đó rất là lâu. Thì đối với bên phía Hyper nó chỉ cần 1 phút thôi. Thì đó là những cái thứ mà những cái dApps, những cái nền tảng này họ phải sử dụng để mà loại bỏ đi những cái sự phức tạp và rối rắm cho người dùng, để cho người dùng á, khi mà họ sử dụng những cái sản phẩm này nè, họ chỉ là một cái hành trình nó đơn giản, nó cơ bản thôi, chứ nó không có kiểu rắc rối rườm rà, phải mua lắt nhắt những cái đồng để mà làm phí gas. Đó là những cái mà họ có thể tích hợp lại trong hệ sinh thái của Biconomy. Okay, so thank you Mr. Aditya for this question. Let's move on to the next question. Mình sẽ qua câu hỏi tiếp theo hen. Okay, so with Hyper, as we mentioned, right? So what's the secret for transferring assets like at such a fast rate that you mentioned? But I think like we should like mention 2 or 3 key highlights for the community to understand. Yeah. So I think the biggest thing is that what happens in a normal bridge is a separate smart contract. So it's a much sort of a complicated smart contract which waits for confirmation. Let's say if you're sending funds from Ethereum to Polygon, so it waits for confirmation on Ethereum, then it waits for confirmation on Polygon, then it has to communicate in between. And so all of this adds a lot of time, and also it makes the sort of contract and the whole action a lot more complicated. Whereas for Hyphen, what we do is it's a little bit like there's an app called TransferWise. I don't know if you know it. So what happens is, let's say you have some pool in like a pool of funds in Vietnam, and you have a pool of funds in, let's say, UK. So instead of sending your money to UK and wiring the exact money, what happens is they'll take your money that you send in Vietnam inside the pool in Vietnam, and then they will release some of that money from their pool in UK to your wallet in UK. And so basically this sort of cross-border payment becomes much easier. So Hyphen also works in a similar way, wherein we have pools on Ethereum and we have pools, let's say, on Polygon. So when someone wants to send a cross-chain transaction and they send like us, so for us it's just one normal Ethereum transaction. And as soon as we see, okay, this person is sending us, let's say, 1,000 USDT on our Ethereum pool, and this is the wallet address, immediately we can transfer those funds on the, let's say, the Polygon wallet from our Polygon pool. And so this sort of action becomes like super fast and super instant, and it's also much cheaper. So we have usually seen that it's about like 10 times faster than other bridges, and also like 40% cheaper. 40% cheaper. Yeah. Okay. So cái câu hỏi này của chúng ta nó rất là hay, đó chính là về cái Hyper, sản phẩm Hyper thì có thể nào mà gọi là chuyển tài sản với tốc độ nhanh như vậy, thì bí quyết ở đây là gì? Thì thực chất á, thì mình sẽ phải hiểu là cái cách truyền thống khi mà họ chuyển từ ví dụ như chain này sang chain khác á, thì họ sẽ có những cái smart contract riêng biệt với nhau, gọi là hợp đồng thông minh riêng biệt với nhau. Ví dụ như anh em muốn chuyển từ Ethereum sang Polygon chẳng hạn, thì bên Ethereum phải xác nhận là chuyển ra, và bên Polygon phải xác nhận là chuyển vào. Thì như vậy nó sẽ khiến cho cái thời gian á, nó rất là dài và nó sẽ rất là phức tạp. Vậy thì đối với Hyper thì anh em có thể hình dung như thế này nè, là Hyper sẽ có sẵn một cái pool, có nghĩa là một cái, hiểu nôm na là một cái quỹ dự phòng đi. Ví dụ như anh em muốn gửi tiền từ Việt Nam sang Anh chẳng hạn, thì thay vì là anh em kiểu như chuyển tiền một cách truyền thống, chuyển tiền chay á, thì bây giờ ở bên Hyper thì họ sẽ có một cái gọi là quỹ dự phòng ở Việt Nam và quỹ dự phòng ở bên Anh. Thì cái việc đơn giản ở đây chỉ đơn giản là anh em bỏ tiền vô quỹ dự phòng ở bên Việt Nam, thì bên quỹ Việt Nam họ sẽ nhận được cái đống tiền của anh em đó, và bên quỹ UK á, quỹ bên Anh á, thì nó sẽ gọi là xả cái tiền đó ra cho anh em. Thì như vậy cái tốc độ nó sẽ nhanh hơn rất là nhiều. Và cũng tương tự như vậy thì bên Biconomy, bên Hyper thì sẽ có pool, có quỹ dự phòng của Ethereum, và bên cạnh là quỹ dự phòng của Polygon đó. Thì kiểu như khi mà anh em chuyển từ Ethereum sang Polygon đó, thì họ sẽ nhận vô cái quỹ dự phòng Ethereum và họ sẽ nhả ra Polygon cho anh em vô cái ví Polygon của anh em cực kỳ nhanh. Vậy thì cái tốc độ ở đây thì họ thống kê được là nhanh hơn gấp 10 lần và lại rẻ hơn nữa, chứ không phải là kiểu mình phải đi xác nhận trên Ethereum rồi xác nhận trên Polygon là mình phải trả rất là nhiều phí. Đó, thì 40% rẻ hơn, thì có thống kê luôn, nhanh hơn 10 lần, rẻ hơn 40%. Ok. Rồi, vậy thì đó là cái câu hỏi này. Vậy thì không biết là mình sẽ hình như là còn câu hỏi tiếp theo. Tiếp theo về những chặng đường phát triển của Biconomy.
Okay, so let's go with the next question. So yeah, this is very interesting. So can you share more about the achievements that Biconomy has achieved in the recent time? I know that you have mentioned about the number of transactions and also like yeah. So we'd love to hear any bigger highlights or any like different picture. So cái câu hỏi này sẽ là ông có thể chia sẻ thêm về những gì mà Biconomy đã đạt được trong thời gian qua. Yep, please go ahead. So I think I can start from January. So around January, we had total transaction like about 1 million. And that also was something that we have been, growing since in the last 6 months. And then from January till the next 6 months, we saw like, exponential growth. So we had a lot of partnerships. As I mentioned, like now we have 70 plus, but before January, we had, you can say 15. And then in the next 6 months, we grew it to, 50 plus dApp partners. The number of transactions that we're doing on a daily basis also increased. So what we're doing on the whole month, we started doing, every day. So right now we do like 50,000 transactions per day for our partners. And this is in terms of more, the adoption. So more partners are integrating us as we speak. There are a lot more partners in the pipeline. The other highlights I would say are in terms of funding. So we had like a seed round in January where we raised 1.5 million, and then we had a private round again, and we had investors like Binance Labs, Coinbase, True Ventures, and also non-crypto partners as well, like Bain Capital. So we had like 20 to 25 investors that participated in the private round, and we raised 9 million. And then recently we closed like the public sale for 11.5 million on Coinlist. So that was also like a pretty successful raise. So this year, these are the highlights. So in terms of adoption, the number of partners are growing up, the number of use cases, the products that we do are growing up. So Hyphen was also something that we launched like a couple of months ago, and now Hyphen has done almost like 15 million volume, from Polygon to Ethereum and back. So the products are growing. The sort of community is growing as well. So I think in January we had less than 10,000 people in the community, Twitter, Telegram. Now we have 16,000 on Telegram, about 100,000 on Discord. I think 37,000 something on Twitter. So the community is growing, the partners are growing, the transactions are growing, and on the other hand, sort of the funding that we have received, and the investors that we have on board, they have also been growing. So these have been the key highlights. Yep, sure. Rồi, vậy thì bên phía Biconomy cũng có chia sẻ về những cái điểm nhấn mà họ đã đạt được trong những cái thời gian vừa rồi, những cái thành tựu ha. Vậy thì ở thời điểm mà tháng 1 năm nay nè anh em, tức là khoảng tầm đầu năm nay, thì Biconomy ghi nhận là khoảng tầm 1 triệu, tính đến thời điểm đó là khoảng tầm 1 triệu giao dịch. Vậy thì họ đã làm ví dụ như là họ đã làm cái việc này trong vòng 6 tháng liên tục và họ đạt được cái con số đó. Nhưng mà rõ ràng là trước khi tháng 1 á, thì họ chỉ làm việc với 15 đối tác thôi. Từ tháng 1 cho đến tháng 6, tức là 6 tháng sau này á, là họ ghi nhận được một cái mức mỗi ngày là họ sẽ có 50.000 giao dịch. Thì anh em có thể nhân lên trong 50.000 giao dịch 6 tháng, mỗi tháng 30 ngày, 50.000 nhân 180 ha, thì nó sẽ rơi vào khoảng tầm 8504, khoảng tầm 90 triệu giao dịch. Thì con số rất là lớn. Và cái lý do tại sao tại có cái con số này thì do là họ bây giờ đã có hơn, như mình đã nói ngay từ đầu livestream á, họ đã có hơn 70 70 partner làm việc với họ ha. Và thì khi mà có nhiều những gọi là những bên làm việc như vậy thì họ sẽ có nhiều những cộng đồng hơn, nhiều những cái sự quan tâm hơn. Và gần đây thì họ đã họ đã đóng lại cái public sale trên Coinlist với giá là 9,5 triệu. Trước đó thì họ có gọi vốn ở vòng seed là 1,5 triệu vào tháng 1 và vòng private là vòng
dành cho những nhà đầu tư VCs. Thì trong đây có Binance Labs nè, trong đây có Coinbase nè, có True Ventures nè. Đó thì những quỹ này đã đầu tư tổng cộng cái private round thời điểm đó là 9 triệu. Và khi mà có nhiều quỹ vào cũng như là có được sự gọi là quan tâm của cộng đồng thì rõ ràng là những cái con số nó cũng sẽ đi lên. Thì cộng đồng của Biconomy cũng đã phát triển rất là mạnh. Ví dụ như từ hồi tháng Giêng là chỉ có dưới 10.000 member cho cả gọi là Twitter, cho cả Telegram đồ vân vân. Nhưng mà bây giờ họ đã có những cái con số gọi là tính tới hàng trăm ngàn, không chỉ trên Twitter, Telegram mà còn trên Discord nữa. Đó thì đó là những cái con số mà họ đã ghi nhận được trong cái thời gian vừa rồi. Và mình nghĩ là Biconomy không chỉ dừng lại ở đây đâu mọi người, nó sẽ còn gọi là phát triển mạnh hơn nữa. Tại vì những gì họ đang làm là rất là đúng với những cái gọi là nỗi đau của những người ở trong crypto. Giống như là bây giờ mỗi lần anh em giao dịch mất cả $100 tiền phí thì nó rất là hoàng hoại, đúng không anh? Đúng không anh em? Okay, so yeah, these are the questions. Okay, so let's move on to the next one. Okay, so partnership is a very important part of like a project like Biconomy. So can you share more about the growth of like Biconomy's partner network? Thì đối với những quan hệ đối tác của Biconomy á, thì ông có thể chia sẻ thêm về những cái mối quan hệ hợp tác này. Yep, please go ahead. Yeah, sure. So I think as I briefly mentioned, in terms of integrations, so we have about 70, it's growing more than that, dApp partners. And you can think about it in different use cases. So we have, in terms of DeFi, we have idle finance, mstable, curve finance, scale swap, define exchange, perpetual protocol, these and more of sort of DeFi specific partners. And at the same time, we also have NFT and gaming partners as well. For example, Zedrun, as I had mentioned, Echamon, Avegochi. And apart from these, we also have, as you can say, apart from these two use cases, for example, Decentraland, Decentral Games. And so these are, sort of big partners or close partners that we have been working with for some time. And then these are also like pretty major players in the crypto ecosystem as well. So this is definitely great for us because they help us understand better what their users want. They help us understand how we can improve our products, and then we constantly listen to them for feedback, keep improving our products, making new offerings. In terms of investors there as well, like we have a few partners, as I had mentioned, like Binance Labs and Huobi, Coinbase, these kind of rare stone capitals. These are also like pretty big names and also pretty big angels as well. So these people also help us in terms of connections, in terms of understanding what we should do next, in terms of being advisors to us. And so these sort of both these partnerships really help us make sure that we are on the right path. Ok, vậy thì đó thì về mặt quan hệ đối tác thì như mình cũng có chia sẻ với anh em ngay từ đầu video á, là anh Aditya cũng có nói cái này rất là nhiều, đó chính là bên Biconomy đã có xác lập quan hệ với hơn 70 đối tác. Thì anh em có thể thấy những cái đối tác này không phải chỉ nằm ở một cái gọi là một cái lĩnh vực ở trong crypto, mà nó trải dài ra nhiều lĩnh vực. Ví dụ như trong DeFi thì bên Biconomy có quan hệ đối tác với ví dụ như Scale Swap nè, hay là Sen Finance, Node Finance chẳng hạn nè. Đó thì đó là những mối quan hệ bên DeFi. Bên NFT thì cũng có ví dụ như DeFi 11 nè, Alicia nè. Đó, bên gaming thì lại có Zrun. Thì đây sẽ là những cái ví dụ thôi. Mình sẽ còn có rất nhiều những mối quan hệ đối tác mà bên Biconomy có xác nhận với đối tác. Thì tất nhiên là trong một cái mối quan hệ làm ăn thì cả hai bên thì rõ ràng là khi mà bên đối tác họ sử dụng Biconomy thì họ cũng sẽ phải lệ thuộc vào nền tảng của Biconomy, và ngược lại thì Biconomy cũng sẽ có nhiều đối tác hơn. Và như vậy thì Biconomy sẽ
kiểu như là phát triển hơn, lắng nghe được những cái nguyện vọng của bên đối tác và ngày càng gọi là phát triển hơn nữa. Và bên cạnh đó, ngoài những đối tác này ra thì do là mối quan hệ với những nhà đầu tư, ví dụ như mình có mention hồi nãy là có Binance Labs nè, có Coinbase nè, đó thì những người này, những bên này cũng sẽ có những cái mối quan hệ để có thể dẫn Biconomy đến và sẽ gọi là link lại và sẽ làm thành những cái mối quan hệ hợp tác cho phía sau này. Vậy thì họ có rất là nhiều những cái cách để mà kiểu phát triển cái hệ sinh thái của mình, và họ có một cái tên rất là hay sẽ gọi là Ecosystem, gọi là hệ sinh thái của Biconomy, và chắc chắn là hệ sinh thái này sẽ còn phát triển rất là mạnh trong thời gian sắp tới nữa. Okay, so let's move on to I think like the last question for today, I guess. Yep. Yeah, this is like the last question of like from our side, and then we'll pick some questions from the community. Okay. Okay. So like, what is Biconomy's marketing plan to educate new users, investors about Biconomy's core value and encourage them to use product as well as like engage in global community expansion? Thì câu hỏi đây nó khá là đơn giản là chiến lược marketing của Biconomy là như thế nào để có thể giáo dục người dùng và sau đó là giúp cho những người nhà đầu tư mới họ hiểu và họ có thể sử dụng sản phẩm của Biconomy. Okay, let's go. So in terms of marketing and also global expansion, that is something we had been looking at, but now we'll definitely focus a lot more on. For example, we have a few regional communities. We have, for example, you guys, you guys are helping us in expanding to Vietnam. Similarly, we have people that help us expanding in Turkey. In India, we have certain connections ourselves. In South Korea, we have it, and at the same time, we are creating regional channels. So up till now, they have been pretty organic, but we will have ambassadors for each channel. For example, we want to create something like on Twitter. We want to have like a dedicated Vietnamese Twitter account, for example, Biconomy Twitter, right? Or it could be for different regions, so different Telegram channels, different Twitter channels, and then try and translate a lot of the announcements that we are doing, translate the work that we are doing, as you said, our core values, our mission, what we are trying to do, and make sure that we reach out to all these communities globally through us and also through like our network. So like the ambassadors and people in the community, they can help others and spread the word. That is something that that we are definitely looking at. And other than that, we also want to work with, so because we are as I mentioned, we work with like a lot of partners, and these partners also have a lot of people that are crypto savvy, that are interested in blockchain. So we are also looking at sort of co-marketing opportunities with these people, where they also spread in their community how they're using Biconomy, why they're using it, why it was useful for them. And as we go along, these sort of campaigns and these sort of activities are only going to increase. Yep, okay. Về thì cái câu này á thì Nathan sẽ tóm gọn lại ý của Mr. Aditya để cho anh em có thể dễ hình dung về những cái cách và chiến lược mà bên Biconomy đang làm để mà có thể phát triển Biconomy không chỉ ở quốc gia sở tại mà còn là trên thế giới. Thì Biconomy có những mối quan hệ hợp tác, không phải ví dụ như chỉ ở Việt Nam là bên hợp tác với Coinbase Ventures và Coin68. Họ còn có mối quan hệ hợp tác bên Thổ Nhĩ Kỳ, cũng là một thị trường rất là tiềm năng, bên Ấn Độ nè, bên Hàn Quốc nè, và bên cạnh đó thì họ cũng làm những cái channel, những cái kênh làm về giáo dục. Thì giáo dục ở đây là giáo dục về cách sử dụng blockchain, rồi những cái nội dung nó rất là thuần túy để mà những người mà kiểu như là họ làm về cộng đồng á, có thể share ra những cái content như vậy, và họ muốn phát triển những cái content này một cách nó rất là gọi là organic á, nó rất là kiểu dịch chuẩn là hữu cơ, nhưng mà ở đây anh em có thể hiểu là nó rất là rõ ràng, chứ nó từng người một, phát triển từng người một, chứ không phải là kiểu như là sử dụng những con số không phải thật đó. Và bên cạnh đó là họ sẽ có những đội ngũ của nhiều quốc gia có thể gọi là phiên dịch lại bài viết của họ nè, phiên dịch những cái content về giáo dục, cũng như là mang đến cho những cái người bản địa thêm những cái kiến thức để anh em có thể hiểu hơn về Biconomy là như thế nào. Và bên cạnh đó thì họ cũng làm những cái chiến dịch marketing cùng với những bên crypto savvy, hay còn gọi là những người mà họ
làm, cái là họ làm trong lĩnh vực blockchain và họ biết và có thể họ ảnh hưởng đến cộng đồng. Thì như vậy là cái chiến lược ở thời điểm hiện tại của Biconomy. Okay, so I guess like those are pretty clear. So right now you can actually pick out any questions that you like from the community inside the chat box. I guess like there are so many questions at the moment. Feel free to pick out like some questions so that actually yeah, we understand like okay. Mr. Aditya sẽ ở đây sẽ chọn ra một số câu hỏi cho anh em ha. Anh em có câu hỏi gì thì có thể đặt ha. Rồi. Okay, so right now I will, I think like our team has been picking some questions over here. All right. Yeah. So yep. Yeah. So there's one question. I apologize if I pronounce your name wrong, but Hyunugan. Hyuwin, yeah, it's like Hyuwin. It's a little bit hard to pronounce. Hyuwin. Hyuwin. Yeah, that's Okay. correct. Okay. Thanks for your question. So the question is that you asked us that we mentioned that we are like Amazon Web Services, which is provides like cloud computing services to Web 2 applications. So do our partners effectively pay for gas on the platform? And so I think it's a pretty interesting question there. So at the moment, that is how we look at it. So what happens is, let's say a partner dApp integrates with us. We sort of sponsor all the users' gas fees. So if let's say the users had 10,000 transactions, all the gas that was spent, we spend it from ourselves, and then we sort of add like a little bit commission that we charge, and then we give that sort of bill to these people and say, okay, this was your monthly sort of gas charge that your users paid, and this is how it is working at the moment. But going forward, we want to also involve our token within this ecosystem, so that the value that is captured by people that hold our token sort of also increases. And so that is something we are still looking at. We are not 100% sure how that will work. But ultimately, for the decentralized application, it would be similar to an Amazon Web Service, where they just add our APIs. We handle all the complexities, gas, everything. At the end of the month, we say, okay, this is your total bill, and then they pay that to us later on. So yep, that's very clear. So the questions, cái câu hỏi ở đây thì đến từ bạn Hiếu Nguyễn. Thì câu hỏi là bạn nói rằng là Biconomy nó giống như là cái service, cái dịch vụ web của bên Amazon. Vậy thì là những gọi là những partner, những người hợp tác á, những đối tác á, thì họ sẽ trả cho phí gas trên nền tảng của Biconomy, hay là họ sẽ cho những người ta trả một cái là subscription fee, giống như là anh em có tưởng tượng là ví dụ như bên YouTube nó có một cái gọi là YouTube Premium, anh em cứ trả một cái số tiền đó thì anh em sẽ coi YouTube mà không có cần phải quảng cáo ha. Thì cái câu trả lời của bên Biconomy thì nó khá là ngắn gọn. Thì ở đây thì anh em có thể hiểu á, là ở thời điểm hiện tại thì ví dụ như bên Biconomy đối với những người mà họ có ví dụ như trên 10.000 khối lượng giao dịch đi, thì họ sẽ có một cái commission gọi là một phí hoa hồng. Phí hoa hồng này thì bên Biconomy sẽ gọi là đi tính tiền cho bên đối tác, và sau đó thì đây là cái khoản tiền giống như là hàng tháng đi chẳng hạn đó, hàng tháng cho phí gas. Và đó là cái thời điểm hiện tại thôi, nhưng mà trong tương lai á thì họ sẽ có những cái đồng token của Biconomy. Vậy thì cái đồng token này trong hệ sinh thái á, nó sẽ đóng một cái vai trò kiểu như là thay thế được cái việc này, và những người mà sở hữu cái đồng token này á, đồng token Biconomy á, thì sẽ có nhiều giá trị hơn và sẽ có nhiều những cái cơ hội cho những nhà đầu tư cho Biconomy hơn. Okay, so that's like the first question. So yeah, I think I will pick the second questions over here. So this is from a person named Vân Nguyên Hoàng. Okay, Vân Nguyên Hoàng. So Biconomy will sponsor to reduce transaction fees. So where does the money come from Biconomy to maintain and to keep going?
in the future. So it's like your revenue model. So yeah, you can actually share it to community as well. Yeah, yeah. So I think it goes a little bit to the previous question as well. So we sponsor the gas fees, but we do it on the behalf of the the decentralized application. And so when we sponsor it, what happens is, let's say per transaction we have, okay, this is the gas fees that was charged. We send it back to the decentralized application, and then they sort of pay that sort of thing back to us. So in terms of the revenue models, the gas fees is still ultimately paid by the decentralized application. And the reason why they would want to do it is because if the gas fees are low on, let's say, Polygon or BSC or other networks, let's say not Ethereum, it makes sense for the different application to make the experience easier for the user. Even if the user does like 1,000 transactions, the gas fees probably would be $2, $3, maybe less than that, or maybe more than that as well. But it makes a lot of sense for these applications to sponsor this gas fees to make sure that the experience is easier. And so ultimately, the gas is still paid by the application, and then they pay us, per transaction that we process, a small commission on top of it, which becomes sort of our revenue model. Vì cái câu hỏi của bạn, bạn Vân Nguyễn Hoàng thì, bạn có nói á là Biconomy sẽ tài trợ phí cho bên, gọi là, tài trợ đi mà giảm phí giao dịch. Vậy thì tiền đâu mà để cho Biconomy có thể, gọi là, tồn tại trong thị trường và sẽ phát triển trong tương lai? Vậy thì câu hỏi này thì có thể hiểu là cái mô hình hoạt động của Biconomy sẽ là như thế nào hông? Vậy thì, thực ra á, Biconomy không phải là cái người tài trợ để mà giảm phí gas hay là giảm phí giao dịch, mà cái người trả phí gas á, vẫn là những cái bên làm dApps, là những đội ngũ đó. Vậy thì ví dụ như là, đối với những team dApps đi chẳng hạn, thì nếu mà họ dựa trên ví dụ như Polygon đi, thì, Polygon thì cái phí gas nó khá là rẻ. Vậy thì bây giờ nó sẽ rất là dễ hiểu nếu như mà họ sẽ, gọi là, tài trợ, họ sẽ cho cái phí này cho người dùng luôn, để mà đánh đổi lại là họ sẽ có nhiều người dùng hơn. Đó, vậy thì đối với Biconomy á, thì đối với mỗi, giao dịch như vậy thì họ sẽ có được một cái phần trăm hoa hồng, và cái phần trăm hoa hồng đó cũng chính là cái mô hình mà, Biconomy có thể thu được doanh thu và lợi nhuận. Okay, so that's like the second questions, and we'll move on to the, I guess, like the last question for today that you have actually copied over here. Right. Question, cái câu hỏi cuối cùng, mình sẽ đến với câu hỏi cuối cùng ngày hôm nay nha anh em, tại vì livestream cũng khá là dài rồi. Câu hỏi đến từ bạn Lê Lấp Anh, mail Lê Lấp Anh, là vai trò của đồng token Bico là gì trong hệ sinh thái của Biconomy, và nhà đầu tư của những đồng này sẽ được hưởng lợi gì? So yeah, questions is like, what's the role of Bico inside the Biconomy ecosystem, and the benefits from investors with these tokens, what would be? Yeah. So there are a few sort of token utility for the Bico token. So right now, the features and the products that I explained are semi-centralized, in the sense that we handle most of the infrastructure. So it's mostly relay infrastructure. If you go a little bit technical, and we handle all of those things. But going forward, what will happen is we'll decentralize the entire stack. So we'll decentralize the entire network. So uh, after we decentralized, we're going to have different node operators that run these relays for us. So to become a node operator, you need to stake the Bico token. So that is like the first utility. So if you want to contribute to the network as a node operator, you need to stake, the Bico token. The other thing is, if you don't want to run a node, or if you don't have, if you are a Bico token holder, what you can also do, you can delegate these tokens to one of these, node operators. So you can also stake your Bico tokens with one of the node operators. So either the node operator stakes the Bico token and earns rewards from the network, or normal token holders can also stake their Bico tokens and earn rewards from it. The third thing is liquidity pools. So specifically for Hyphen, we need to have liquidity pools in various tokens. So
if for example, if you're offering instant transfer for USDT between Polygon and Ethereum, we're going to have a liquidity pool for USDT on Polygon. We're going to have a liquidity pool for USDT on Ethereum. And so if you add your liquidity to these pools, once again, you can earn some Bico rewards. The other part is network fees. So other people from the network, for example, the node operators, if they want to interact with the network, they will need to make certain Biconomy transactions or Biconomy network transactions. For this, they will need to pay like a fees in Bico token. And the last part is governance. So we're also looking at governance. So going forward, once we decentralize and once we involve more and more people in the decision-making process, then Bico token will also act as a governance token as well. So essentially, okay. to sort of summarize in like a few words, it will. The first part for us is the Bico token holder should be able to get some of the value that we capture from our clients. So the extra revenue that we get, we need to find a way of getting it to the token holders. The second is incentives. So because you provide work to the Biconomy network in different ways, you get certain rewards in the Bico tokens. And then the last one is governance. Ok. Vậy thì đối với đồng Bico á, thì nó sẽ có rất là nhiều những cái gọi là utility, những cái tác dụng trên cái hệ sinh thái của Biconomy. Vậy thì cái đầu tiên á, mà Mr. Aditya có nhắc tới đó chính là đây là cái đồng mà gọi là sẽ là đồng quản trị trong tương lai. Ví dụ như những ai mà có nhiều đồng Bico đi chẳng hạn, thì có thể gọi là có quyền quyết định có quyền quyết định những cái sự thay đổi và những cái sự phát triển của Bico trong tương lai. Ở bên cạnh đó thì đồng Bico còn có tác dụng như là gọi là, tại vì ví dụ như anh em mà muốn gọi là nhận thưởng đồng Bico thì anh em có thể cung cấp vào cái pool thanh khoản của Bico như mình cũng có đã nói hồi nãy đó chính là bây giờ cái mô hình hoạt động của Biconomy á, là theo kiểu là họ sẽ có một cái quỹ dự phòng, hay còn có cái pool cái pool của Polygon, cái pool của Ethereum, thì anh em có thể đóng góp những cái Polygon Ethereum của mình vào đó để tạo thanh khoản cho cái pool đó, và sau đó thì từ cái pool đó thì anh em sẽ nhận được Bico. Và bên cạnh đó là đối với những người hold Bico chẳng hạn, thì họ hoàn toàn có thể đem Bico đi stake và nhận thưởng. Và bên cạnh đó là những ai mà hoạt động trên node cũng có thể gọi là stake Bico đó. Vậy thì đây là những cái mà những cái tác dụng của đồng Bico trong hệ sinh thái của Biconomy, và nó sẽ giúp cho cái hệ sinh thái này nó hoạt động trơn tru và mượt mà trong sự phát triển của Biconomy. Okay, so I guess like that's pretty much it for today's AMAs. Very thankful for joining us today. We'll hope to see any big updates from Biconomy in the future, and definitely we'll take a look at Biconomy as well. So thank you for joining, and if you want to say anything to the Coin68 TV viewers, feel free to do so. Yeah. So first of all, thanks a lot. Thanks a lot, Nathan. I think it was very well conducted, and like the questions were pretty good, and I think how you translated everything in real time is also pretty good. So yeah, well done, and thanks a lot for having me. And to everyone who's watching, thanks a lot for showing interest in Biconomy. We believe what we are trying to do is important for making crypto and Web3 mainstream. And if you want to know more about us, or if you want to join us, help us, feel free to get in touch. Even if you are trying to get into Web3 space, to build applications or just to get into the ecosystem, just feel free to get in touch with me, with anyone. We will love to help you. And again, thanks a lot for watching. Ok, rất là Mr. Aditya cũng có gửi rất là nhiều lời cảm ơn đến với anh em và cũng như sự ủng hộ của anh em đối với Biconomy. Rồi, như vậy thì chắc là hôm nay mình sẽ kết thúc buổi AMA tại đây. Rất là mong anh em có thể like, share và subscribe đến Coin68 TV để nhận được những thông tin mới nhất về tất cả những dự án và những gì tụi mình đang làm, cũng như những buổi live AMA như thế này, để anh em có thể trực tiếp đặt câu hỏi và trò chuyện với bên dự án. Rồi, rất là cảm ơn anh em đã xem đến tận đây, và chúc anh em có một buổi tối tốt lành. Goodbye. Bye. Thank you. Bye bye.